xem phim của Dương Dương diễn không? Chị có hay xem phim của Dương Dương đóng không? Có. Thế á? Mấy phim rồi. Diễn dấu mỡ thế mà chị vẫn xem được. Biết là ảo ma. Dấu mỡ ở ra chị. Hả? Dấu mỡ ở ra. Ý là kiểu nét diễn nó bị gồng ấy, bị dầu mỡ ấy. Nhưng mà thôi đẹp trai bỏ qua. Thằng này đóng 2 phim về kiểu như là tựa game rồi. Cái mô típ phim nó giống nhau. Hơi lâu lâu rồi mới xem. Phim Trung Quốc toàn kiểu như thời thanh xuân lặp đi lặp lại giống y hệt nhau nhỉ? Thế luôn ý. Phim Thanh xuân vườn trường chuyên của Trung Quốc. Cái gì? Đã hoàn thành xong bức tranh rồi, cảm ơn mọi người đã xem hết. Xin chào. Cái gì? Phim Thanh xuân vườn trường. Em cho chị cái phim này rất là hay, cũng là Thanh xuân vườn trường. Vô tình tìm thấy Haru, phim Hàn hay cực. Hay gấp mấy những cái phim mà chị xem ảo ma Canada này. Chị cũng hay xem phim của phim Hàn mà. Phim Hàn hầu như
Phim giàu có thấy lọ thấy trai, hai là phim bác sĩ. Và vừa tô xong bức tranh cái máy cà phê như này, cảm ơn cả nhà đã xem video tô tranh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.